Hạnh phúc thay chư Phật Giáng sinh, hạnh phúc thay giáo pháp cao minh, hạnh phúc thay tăng già hòa hiệp, hạnh phúc thay tứ chúng đồng tu. Kinh Pháp Cú. Chương 7. Truyền bá giáo pháp. Cảm hóa Vyasa và các bạn hữu. Tại thành Benares có một nhà triệu phú tên Vyasa, trưởng thành trong khung cảnh dồi dào phong phú. Một buổi sáng, chàng dậy sớm hơn mọi khi, và lúc nhìn các nàng hầu thiếp nằm ngủ ngổn ngang bừa bãi thì lấy làm nhờm chán. Ấn tượng ghê tởm này luôn luôn ám ảnh chàng. Toàn thể đình đài nguy nga tráng lệ bấy giờ đối với chàng chỉ còn là một nơi tối tăm buồn bã, để dậy những hình ảnh thô kệch, xấu xa, nhận thức, tính cách tạm bợ của đời sống phạm tục. Vyasa trốn nhà ra đi. Chàng nói: thống khổ thay cho tôi, đọa đầy thay cho tôi, và đi về phía Isapatana, nơi mà Đức Phật tạm ngự sau khi độ 5 vị tỳ khưu đắc quả A-la-hán. Vyasa đến nơi lúc Đức Phật đang đi kinh hành. Thấy chàng từ xa đến, Đức Phật bước ra ngoài đường kinh hành và ngồi lại một nơi đã dọn sẵn. Vyasa đứng cách đấy không xa, than rằng: thống khổ thay cho con, đọa đầy thay cho con. Đức Phật dạy: nơi đây không có thống khổ. Hỡi này Vyasa, nơi đây không có đọa đầy. Này hỡi Vyasa, hãy đến đây. Vyasa, hãy ngồi xuống đây. Như Lai sẽ giảng giáo pháp cho con. Vyasa lý làm hoan hỷ được nghe những lời khuyến khích của Đức Phật. Chàng tháo đôi giày bằng vàng ra và đến gần Đức Phật, cung kính đảnh lễ ngài và ngồi lại một bên. Đức Phật thuyết pháp, và sau khi nghe, chàng đắc quả Tu Đà Hoàng, tức nhập lưu, tầng thứ nhất trong 4 tầng thánh. Đầu tiên, Đức Phật giải thích về hạnh bố thí, giới luật, những cảnh trời, những tai hại của dục dục ngũ trần, về phước báo của sự xuất gia. Đến khi nhận thấy tâm của Vyasa bắt đầu thuần thục và sẵn sàng lãnh hội giáo lý cao siêu, ngài giảng về 4 chân lý thâm diệu, tức tứ diệu đế. Mẹ của Vyasa là người đầu tiên ghi nhận sự vắng mặt của con. Bà báo cho chồng, nhà triệu phú, liền ra lệnh cho gia đình cưỡi ngựa đi tìm 4 phương, và chính ông đi về hướng Isapatana. Khi nhận ra dấu đôi giày bằng vàng của Vyasa in trên đất, ông phăng lần đến nơi Đức Phật. Thấy ông từ xa đến, Đức Phật dùng thần thông không cho ông nhận ra con. Nhà triệu phú đến gần Đức Phật và cung kính hỏi thăm ngài có thấy con ông không. Đức Phật bảo: hãy ngồi lại đây, con sẽ được gặp mặt con của con. Nghe vậy, ông triệu phú lấy làm mừng rỡ, dâng lời ngồi xuống. Đức Phật giảng cho ông một thời pháp. Ông rất hoan hỷ bạch: lành thay, bạch Hóa Đức Thế Tôn. Cũng tựa hồ như có người kia dựng lại ngay ngắn một vật gì đã bị lật đổ, hay khám phá ra một vật đã được giấu kín, hay vạch đường chỉ lối cho người lạc bước, hay cầm ngọn đèn rọi sáng trong đêm tối để cho ai có mắt có thể trông thấy. Giáo pháp mà Đức Thế Tôn giảng dạy bằng nhiều phương thức cũng dường thế ấy. Bạch Đức Thế Tôn, con xin quy y Phật, Pháp và Tăng. Xin Đức Thế Tôn thu nhận con vào hàng thiện tín. Xin Ngài cho phép con nương tựa nơi Tam Bảo từ ngày này đến giờ phút cuối cùng của đời con. Ông là người thiện nam đầu tiên thọ lễ quy y với đầy đủ 3 ngôi Tam Bảo.
khi nghe Đức Phật thuyết pháp cho cha, Vyasa đắc quả A-la-hán. Vừa lúc ấy, Đức Phật thâu thần thông để nhà triệu phú nhìn thấy con. Ông lấy làm vui mừng, thỉnh Đức Phật cùng vị đệ tử về nhà trai tăng ngày hôm sau. Đức Phật chấp nhận bằng cách làm thinh. Sau khi ông triệu phú ra về, Vyasa xin Đức Phật cho thọ lễ xuất gia sa di và tỳ khưu. Đức Phật truyền giới cho Vyasa với những lời sau đây: hãy đến đây hỡi tỳ khưu, giáo pháp đã được truyền dạy đầy đủ. Hãy sống đời phạm hạnh thiêng liêng của bậc xuất gia để chấm dứt mọi đau khổ. Với Đức Vyasa, tổng số các vị A-la-hán lúc bấy giờ tăng lên 6. Ngày hôm sau, Đức Phật đến nhà ông triệu phú với 6 vị đệ tử A-la-hán. 2 bà mẹ và bà trước kia là vợ của ngài Vyasa đến nghe Đức Phật thuyết pháp đắc quả Tu Đà Hoàng và xin thọ lễ quy y Tam Bảo. 2 bà là những người tín nữ đầu tiên. Đại đức Vyasa có 4 người bạn thân tên Vibala, Supahu, Pundaji và Gavampati. Khi 4 vị này đã nghe tin người bạn cao quý của mình đã cạo râu tóc và đắp y để sống đời không nhà cửa, không sự nghiệp, thì đến thăm và tỏ ý muốn noi theo gương lành ấy. Đức Vyasa tiến dẫn cả 4 vào ý kiến Đức Phật, và sau khi nghe pháp, cả 4 đều đắc quả A-la-hán. 50 người bạn trứ danh khác của Đại đức Vyasa, tất cả đều thuộc về các gia đình nổi tiếng nhất trong vùng, cũng đến thính pháp, đắc quả A-la-hán và xuất gia tỳ khưu. Trong khoảng gần 2 tháng, đã có 60 vị thành đạt đạo quả A-la-hán. Tất cả 60 vị đều sanh trưởng trong những gia đình danh giá nổi tiếng và đều là con ưu tú của các người cha đáng kính. Những nhà truyền bá chân lý đầu tiên, Dhammadutta. Ít lâu sau, khi tế độ 60 vị đệ tử thành đạt đạo quả A-la-hán, Đức Phật quyết định gửi các ngài đi truyền bá giáo pháp mới mẻ ấy cho tất cả, không có bất luận một sự phân biệt nào. Ngài kêu gọi các vị đệ tử như sau: này hỡi các tỳ khưu, Như Lai đã thoát ra khỏi mọi trói buộc, dù ở cảnh giới người hay các cảnh trời. Các con cũng vậy. Này hỡi các tỳ khưu, các con cũng đã thoát ra khỏi mọi trói buộc, dù ở cảnh người hay các cảnh trời. Hãy ra đi các tỳ khưu, đem sự tốt đẹp lại cho nhiều người, đem hạnh phúc đến nhiều người. Vì lòng từ bi, hãy đem sự tốt đẹp, lợi ích và hạnh phúc lại cho chư thiên và nhân loại. Mỗi người hãy đi một ngã. Này hỡi các tỳ khưu, hãy hoằng dương giáo pháp, toàn hảo ở đoạn đầu, toàn hảo ở đoạn giữa, toàn hảo ở đoạn cuối cùng, toàn hảo trong cả hai, tinh thần và văn tự. Hãy công bố đời sống thiêng liêng cao thượng, vừa toàn thiện, vừa trong sạch. Có những chúng sanh còn vướng ít nhiều cát bụi trong mắt, và nếu không nghe được giáo pháp, sẽ sa đọa. Cũng có những người sẽ am hiểu giáo pháp. Chính Như Lai cũng đi. Như Lai sẽ đi về hướng Uruvela ở Sedanigama để hoằng dương giáo pháp. Hãy phất lên ngọn cờ của bậc thiện trí, hãy truyền dạy giáo pháp cao siêu, hãy mang lại sự tốt đẹp cho người khác. Được vậy là các con đã hoàn tất nhiệm vụ. Như vậy, Đức Phật là vị giáo chủ đầu tiên gợi các đệ tử đã chứng ngộ và đã thọ lễ xuất gia đi truyền bá giáo lý. Vì lòng từ bi, vì tình thương người khác, không có một nơi ở nhất định, một mình và không tiền cửa. Những nhà truyền giáo đầu tiên ấy đi đây đi đó để truyền dạy giáo pháp. Ngoài tấm y để che thân và cái bát để trì bình khất thực độ nhật, các ngài không còn tài sản riêng tư nào nữa. Phạm vi hoạt động thì bao la, mà người hành sự thì ít, nên các ngài luôn luôn
thui thủi đi một mình. Tất cả 60 vị đều đã đắc quả A-la-hán, nghĩa là đã siêu thoát, đã vượt ra khỏi mọi trói buộc vật chất. Các ngài chỉ có một trọng trách duy nhất là truyền dạy giáo pháp và công bố đời sống thiêng liêng phạm hạnh. Chức vụ căn bản của chư vị A-la-hán, những người đã thành tựu mục tiêu giải thoát, là nâng cao đời sống đạo đức của người khác bằng cách nêu gương lành trong sạch và nghiêm túc trì giới. Các tiến triển vật chất, dầu là cần thiết, không làm cho các ngài lưu ý. Thành lập giáo hội Tăng già. Vào thuở ấy, có 60 vị A-la-hán trên thế gian. Với nhóm người hoàn toàn trong sạch ấy làm nòng cốt, Đức Phật sáng lập giáo hội của những người độc thân. Các hội viên đầu tiên là những người thuộc giai cấp lãnh đạo có học thức và cao sang nhất trong xã hội thời bấy giờ. Tuy nhiên, giáo hội luôn luôn mở rộng cửa cho tất cả mọi người xứng đáng, không phân biệt giai cấp, đẳng cấp hay chủng tộc. Cả già lẫn trẻ ở mọi tầng lớp đều có thể được chấp nhận vào đoàn thể để chung sống trong tình huynh đệ như anh em trong một gia đình. Giáo hội Tăng già vẫn còn tồn tại đến ngày nay dưới hình thức một đoàn thể tu sĩ độc thân xưa nhất trong lịch sử nhân loại. Đức Phật không khuyên tất cả mọi người nên rời bỏ đời sống gia đình để mang bát đắp y, trở thành tu sĩ, không nhà cửa, không tài sản sự nghiệp. Một người cư sĩ cũng có thể sống đời cao đẹp, thích ứng với giáo pháp và chứng đắc các thánh quả. Cha, mẹ và vợ của Ngài Yasa là những người tu tại gia đầu tiên bước theo dấu chân của Đức Phật. Tất cả ba vị đều tiến triển đầy đủ về mặt tinh thần để thành tựu đạo quả Tu Đà Hoàng. Với 60 vị A-la-hán xem như những nhà truyền giáo lý tưởng để hoàng dương chân lý, Đức Phật quyết định quảng bá pháp màu đến những ai có tai vui lòng muốn nghe. Thâu nhận 30 thanh niên. Ở Isipatana một ít lâu, Đức Phật ra đi về hướng Uruvela. Trên đường, một hôm Đức Phật dừng chân, ngồi dưới cội cây trong một cụm rừng nhỏ. Cùng lúc ấy, có 30 thanh niên vui vẻ, trẻ trung cũng dắt vợ đến chơi trong cụm rừng. Một trong những người ấy không vợ, nên dắt theo một người bạn gái. Trong khi ai nấy vui đùa với nhau, thì cô bạn gái bỏ đi, lén đem theo các món đồ quý giá của mấy người kia. Đến lúc hay ra, cả 30 thanh niên cùng nhau chạy đi tìm kiếm trong rừng. Thấy Đức Phật, các người trai trẻ ấy đến gần, hỏi thăm Ngài có thấy một thiếu phụ đi ngang qua đó không? Đức Phật hỏi lại, theo ý các con thì nên tìm một người phụ nữ hay nên tự tìm ra mình là hơn? Bạch Ngài, tự tìm ra mình hẳn là hơn. Vậy hãy ngồi lại đây, Như Lai sẽ giảng giáo lý cho các con. Chúng con xin vâng. Và tất cả đều quỳ xuống, cung kính đảnh lễ, rồi ngồi lại một bên, chăm chỉ lắng nghe. Sau đó, cả 30 thanh niên lấy làm hoan hỷ, xin xuất gia theo Đức Phật. Cảm hóa 3 anh em Ca Diếp. Từ nơi này đến nơi khác, khi đi lúc nghỉ, một ngày nọ, Đức Phật đến Uruvela. Ở đây có 3 anh em nhà tu sĩ khổ hạnh, để tóc dài và thắt lại thành bím, tên là Uruvela Kassapa, Nadi Kassapa và Gaya Kassapa. 3 anh em sống mỗi người một nơi. Người anh cả có 500 đệ tử, anh giữa 300 và người em út 200. Riêng người anh cả tin tưởng mãnh liệt vào sự thành công tinh thần của mình và cho rằng mình đã đắc quả A-la-hán. Đức Phật đến viếng các vị này trước nhất và xin ăn ngụ qua đêm trong cái phòng thờ thần lửa của ông. Trong phòng ấy có một con rắn chúa dữ tợn. Đức Phật dùng thần thông khắc phục rắn. Uruvela Kassapa thấy vậy thì mừng rỡ,
thỉnh Đức Phật ở lâu thêm như một vị thượng khách. Nhiều lần khác nhau, Đức Phật dùng thần thông để thâu phục, nhưng ông vẫn tin tưởng rằng Đức Phật chưa đắc quả A-la-hán như ông. Sau cùng, khi hiểu rõ rằng ông chưa đạt đến tầng cao thượng ấy, và chính Đức Phật đã đắc đạo quả A-la-hán, ông xin quy y rồi xuất gia cùng với tất cả các đệ tử của ông. Hai người em và các vị đệ tử cũng noi theo gương ấy, cùng với ba anh em ngài Kassapa và 1000 đệ tử của ba vị ấy. Đức Phật lần hồi đến Gaya Sisa, cách Uruvela không xa. Nơi đây, Đức Phật giảng bài kinh, tất cả đều bị thiêu đốt, và cả ba anh em ngài Kassapa đều chứng đắc đạo quả A-la-hán. Adita Pariyaya Sutta, bài kinh đề cập đến tất cả đều bị thiêu đốt. Tất cả đều bị thiêu đốt. Này hỡi các tỳ khưu, này hỡi các tỳ khưu, tất cả đều bị thiêu đốt là như thế nào? Mắt, nhãn căn nằm trong lửa, hình sắc, nhãn trần nằm trong lửa, sự thấy, nhãn thức nằm trong lửa, cảm giác, thọ, dầu vui sướng hay đau khổ, hay không vui sướng, không đau khổ, phát sanh do nhãn xúc, đều nằm trong lửa. Lửa ấy bắt nguồn từ đâu? Từ những ngọn lửa tham ái, sân hận, si mê, sanh, bệnh, tử, phiền muộn, ta thán, đau khổ, âu sầu và thất vọng. Như Lai tuyên bố như vậy. Hãy quán tưởng điều này, hỡi các tỳ khưu, người đệ tử thuần thành của bậc thánh nhân sẽ nhàm chán với nhãn quan, nhãn trần, nhãn xúc, nhãn thức, dầu thọ cảm có như thế nào đi chăng nữa. Vui sướng, đau khổ, hay không vui sướng, không đau khổ, phát sanh do nhãn xúc. Người đệ tử thuần thành của bậc thánh nhân sẽ nhàm chán với tai, âm thanh, mũi, hương, lưỡi, vị, thân, xúc, tâm, ý, tâm thức, tâm xúc, bất luận cảm giác nào, vui sướng, đau khổ, hay không vui sướng, không đau khổ, phát sanh do sự tiếp xúc với tâm. Vì nhàm chán, người đệ tử thuần thành của bậc thánh nhân dứt khoát buông xả mọi luyến ái, và do sự buông xả ấy hoàn toàn siêu thoát. Từ đó, hành giả biết không còn tái sanh nữa, đã viên mãn sống đời thiêng liêng phạm hạnh của bậc thánh nhân, đã làm những việc cần phải làm và không bao giờ còn trở lại trạng thái ấy nữa. Khi Đức Phật kết luận bài pháp, tất cả các vị tỳ khưu đều đắc quả A-la-hán, tận diệt mọi ô nhiễm. Cảm hóa Đức Xá Lợi Phất và Đức Mục Kiền Liên. Cách thành Vương Xá không xa, trong làng Upatissa, làng này cũng có cái tên là Nalaka, có một thanh niên thông minh xuất chúng tên là Xá Lợi Phất, con của bà Sari. Vì Xá Lợi Phất sanh trưởng trong gia đình cao sang quyền quý nhất trong làng, nên người trong vùng ấy gọi chàng là Upatissa. Mặc dầu hấp thụ truyền thống Bà La Môn giáo, Upatissa sớm có một quan điểm rộng rãi về đời sống. Trí tuệ cao minh và thuần thục thúc giục chàng từ bỏ tôn giáo của ông cha để theo giáo lý quảng đại và thuần lý hơn của Đức Phật Gotama. Cha chàng, Vajjanta, hình như vẫn giữ đức tin trong Bà La Môn giáo. Mẹ chàng không bằng lòng thay đổi tín ngưỡng, nhưng về sau, lúc gần lâm chung, chính Đức Xá Lợi Phất dẫn dắt bà quy y theo Phật giáo. Upatissa trưởng thành trong gia cảnh giàu sang sung túc. Chàng có một người bạn chí thân tại Kolita, thường được gọi là Mục Kiền Liên. Hai người vốn đã có mối liên hệ mật thiết trong nhiều kiếp sống quá khứ xa xôi. Ngày kia, trong khi cùng vui chơi trên một đỉnh đồi, cả hai đều nhận thức rằng tất cả những thú vui vật chất đều nhất thời, tạm bợ và vô ích. Cùng một lúc, hai người bạn thân đồng quyết định từ bỏ thế gian
để tìm con đường thoát khổ. Và cả hai lang thang đó đây để tìm vắng lặng. Trên đường đi tìm chân lý, hai chàng thanh niên đến với kiến đầu tiên là đạo sĩ Sanjaya. Lúc ấy có rất đông đệ tử và xin thọ giáo. Không bao lâu, hai người đã lãnh hội hết tất cả giáo lý của thầy và cảm thấy những hiểu biết ấy thật là mỏng manh, hạn hẹp. Không thỏa mãn vì giáo lý này không chữa được chứng bệnh trầm kha của nhân loại, hai người lại ra đi, rày đây mai đó tìm vắng lặng. Hai người đi đến nhiều vị đạo sĩ Bà La Môn trứ danh, nhưng ở đâu cũng gặp toàn thất vọng. Sau cùng, cả hai đành trở về nhà và trước khi chia tay, hứa với nhau rằng người nào tìm ra trước con đường sẽ cho người kia biết. Cùng lúc ấy, Đức Phật gửi 60 vị đệ tử đi truyền bá giáo pháp tốt đẹp cho thế gian. Chính Đức Phật bổn thân đi về phía Uruvela và Đức Asaji, một trong 5 vị đại đệ tử đầu tiên, đi về hướng thành Dương Xá. Đến đây, nghiệp tốt của hai chàng thanh niên dốc lòng tìm đạo đã hợp đủ duyên lành để trổ sanh. Upatissa đang đi trong thành Vương Xá thì bỗng nhiên nhìn thấy một vị tu sĩ y bát trang nghiêm, tướng đi từ tốn, mắt nhìn xuống độ vài thước trước chân, gương mặt trầm tĩnh thông dong, biểu lộ trạng thái vắng lặng thâm sâu bên trong. Vị đại đức khả kính nọ khoan thai đi từ nhà này sang nhà khác, nhận lãnh chút ít vật thực mà lòng quảng đại trong dân gian vui lòng đặt vào bát. Cốt cách siêu phàm của vị chân tu khiến Upatissa tò mò để ý. Chàng nghĩ thầm, chưa khi nào ta gặp được một vị đạo sĩ như thế này. Chắc chắn ngài là một trong những vị đã đắc quả A-la-hán, hay ít ra cũng là một trong những vị đang đi trên con đường dẫn đến đạo quả A-la-hán. Ta hãy đến gần hỏi ngài vì sao ngài thoát ly thế tục, thầy của ngài là ai, ngài truyền bá giáo lý của ai. Tuy nhiên, thấy Đức Asaji đang yên lặng đi trì bình, Upatissa không dám làm rộn. Khi vị A-la-hán Asaji đi bát xong, tìm một nơi thích hợp để ngồi thọ thực, Upatissa lấy làm mừng rỡ, chụp lấy cơ hội, cung kính dâng đến ngài một cái chén mà chàng đã đem theo để dùng, và rót vào đấy một ít nước. Thực hành xong bổn phận khiêm tốn sơ khởi của người đệ tử, chàng thành kính bạch: Kính bạch đại đức, ngũ quan của ngài thật là bình thản và an tĩnh, nước da của ngài thật là sáng sủa và trong trẻo. Xin ngài hoan hỷ dạy con, vì mục đích nào ngài thoát ly thế tục? Ai là vị tôn sư của ngài? Ngài truyền bá giáo lý của ai? Vị A-la-hán khiêm tốn trả lời: Và đây là đặc điểm của các bậc vĩ nhân. Này đạo hữu, bần tăng chỉ là một tu sĩ sơ cơ. Bần tăng không có đủ khả năng để giảng giải giáo pháp một cách dông dài và rành rẽ. Kính bạch đại đức, con là Upatissa, xin đại đức hoan hỷ chỉ giáo ít nhiều, con sẽ cố gắng tự tìm hiểu giáo lý bằng 100.000 cách. Và chàng nói tiếp: Xin ngài hoan hỷ chỉ dạy, nhiều hay ít cũng được, xin ngài dạy cho con điểm thiết yếu. Con xin ngài dạy cho đại lược, chỉ một vài tiếng tóm tắt ngắn gọn. Đức Asaji liền đọc lên 4 câu kệ tóm tắt phần triết lý cao siêu sâu sắc của đấng tôn sư về chân lý của định luật nhân quả. Về các pháp phát sanh do một nhân, nhân ấy Như Lai đã chỉ rõ, và Như Lai cũng dạy phương pháp để chấm dứt, đó là giáo huấn của vị Đại Sa Môn. Trí tuệ của Upatissa lúc bấy giờ đã đủ thuần thục để thấu triệt những chân lý sâu xa. Dầu chân lý ấy chỉ được gợi ra một cách vắn tắt, ngài chỉ cần một tia ánh sáng, và Đức Asaji đọc lên 4 câu kệ thật khéo léo, đưa ngài ngay vào con đường. Khi nghe 2 câu đầu, Upatissa đắc quả Tu Đà Hoàng. Vị đệ tử mới nhập môn chắc chắn là hết sức thỏa thích và hết lời cảm tạ ông thầy khả kính đã khai thông trí tuệ mình trong giáo lý trác tuyệt cao siêu của Đức Phật.
Upatissa được nghe Đức Asaji thuật lại các đặc điểm của Đức Phật. Từ đó về sau, tâm đạo của Ngài càng tăng trưởng và lòng tri ân đối với Đức Asaji càng sâu sắc. Mỗi khi được nghe Đức Asaji ở nơi nào thì Ngài quay về hướng ấy, chắp tay đảnh lễ, và lúc ngủ luôn luôn quay đầu về hướng ấy. Bấy giờ, đúng theo lời cam kết, Upatissa trở về báo tin lành cho bạn Kolita, vốn cũng là bậc trí tuệ. Khi nghe xong 4 câu kệ, ông cũng đắc quả Tu Đà Hoàng. Lòng mừng khắp khởi, hai người bạn lành đi tìm thầy cũ là đạo sĩ Sanjaya để thuật lại kết quả tốt đẹp mà hai vị đã thành đạt và để dâng lên thầy một niềm tin mới. Nhưng hai ngài đã thất bại vì đạo sĩ Sanjaya từ chối. Tuy vậy, nhiều đệ tử của vị ấy sẵn sàng theo cùng hai ngài đến Trúc Lâm Tịnh Xá thọ giáo với Đức Phật. Do lời thỉnh cầu của hai vị, Đức Phật chấp nhận cả hai vào hàng môn đệ với lời gọi: hãy lại đây, tỳ khưu. Nửa tháng sau, khi nghe Đức Phật thuyết kinh Vedana Parigraha Sutta cho đạo sĩ Du Phương Diganakha, Đức Xá Lợi Phất đắc quả A-la-hán. Chiều ngày hôm ấy, Đức Phật triệu tập tất cả các đệ tử đến quanh Ngài để tấn phong hai vị. Đại Đức Xá Lợi Phất và Mục Kiền Liên cũng đắc quả A-la-hán một tuần trước đó, làm đệ nhất và đệ nhị đệ tử trong giáo hội Tăng già.